Xin chào quý vị và bà con chăn nuôi. Rất vui được gặp lại quý vị và bà con chăn nuôi trong bản tin chăn nuôi tổng hợp cuối tuần của kênh Dr. Vet cùng chăn nuôi Việt Nam phát triển. Bản tin ngày hôm nay sẽ có những nội dung chi tiết sau. Tết này có thiếu thịt heo hay không? Xu hướng giảm giá heo hơi vẫn chưa có dấu hiệu dừng lại. Bên cạnh đó, dịch bệnh ở một số nơi khiến kế hoạch tái đàn chuẩn bị đón Tết của nhiều hộ chăn nuôi phải hoãn lại. Điều này liệu sẽ ảnh hưởng thế nào đến mùa cao điểm cuối năm? Thực tế, hiện giá heo hơi cao nhất thị trường là 53.000 đồng trên 1 kg, chỉ ghi nhận ở một vài địa phương trong cả nước. Giá phổ biến là 50 đến 51.000 đồng trên 1 kg và thấp nhất là 48.000 đồng trên 1 kg. Nếu so với giá đỉnh điểm 66 đến 67.000 đồng trên 1 kg ở nửa cuối tháng 7 thì hiện giá heo hơi đã giảm đến 15.000 đồng trên 1 kg. Giá heo hơi của Việt Nam hiện tương đương các nước lân cận và đặc biệt là thị trường Trung Quốc. Ông Nguyễn Chí Công, Chủ tịch Hiệp hội Chăn nuôi tỉnh Đồng Nai cho biết, với giá heo hơi hiện tại thì các doanh nghiệp chăn nuôi lớn vẫn chưa bị ảnh hưởng nhiều, còn các hộ chăn nuôi nhỏ đang quay lại thời kỳ thua lỗ vì giá thành chăn nuôi còn khá cao, bình quân khoảng 54.000 đồng trên 1 kg. Ông Công dự báo xu hướng giá heo hơi có thể ảm đạm đến hết tháng 10, sau thời điểm đó thị trường có thể chuyển sang giai đoạn mới lạc quan hơn. Theo các chuyên gia chăn nuôi, tình hình giá heo hơi giảm có nguyên nhân đầu tiên là do sức mua thấp vì kinh tế khó khăn kéo dài. Giá giảm bắt đầu từ tháng 7 âm lịch khi có nhiều người chuyển sang ăn chay, ngay sau đó lại rơi vào tháng tự trường, gánh nặng sách vở khiến nhiều gia đình tiết kiệm chi tiêu, trong đó sản phẩm thịt heo bị ảnh hưởng nhiều. Ngoài yếu tố thị trường còn có yếu tố hiện tại, các loại dịch bệnh, đặc biệt là dịch tả heo châu Phi bùng phát ở một số địa phương. Trước lo ngại về việc thiếu thịt vào mùa cao điểm cuối năm, khi tâm lý lo ngại tái đàn, ông Công phân tích, hiện tại việc tạm ngưng tái đàn chỉ xảy ra ở các hộ chăn nuôi trang trại nhỏ, trong khi các trại lớn và doanh nghiệp có khả năng kiểm soát được dịch bệnh nên vẫn duy trì chăn nuôi theo kế hoạch. Chúng ta mới chuẩn bị bước sang tháng 9 âm lịch và vẫn còn 4 tháng nữa mới đến Tết Nguyên đán. Đây là khoảng thời gian đủ dài để các doanh nghiệp chuẩn bị và thị trường phục hồi. Bản tin tiếp theo, giá gà giống giảm nhẹ. Theo nhiều hộ sản xuất, kinh doanh và ấp nở gia cầm giống ở xã Yết Kiêu, huyện Gia Lộc, Hải Dương, hiện giá gà giống đang giảm nhẹ so với thời điểm đầu tháng. Hiện giá gà giống chỉ khoảng 14.000 đồng trên một con, giảm khoảng 2.000 đồng trên một con so với đầu tháng 10. Giá gà giống có xu hướng giảm do đã qua thời điểm các hộ chăn nuôi tái đàn chuẩn bị cho Tết Nguyên đán, nhu cầu gà giống không còn cao như trước. Tình hình mưa bão và ngập úng tại các tỉnh miền Trung diễn ra phức tạp nên nhiều đơn vị chuyên sản xuất và cung ứng con giống chuyển trọng tâm ra thị trường miền Bắc, khiến giá gia cầm giống đồng loạt đi xuống. Ngoài ra, tình trạng gà giống của Trung Quốc giá rẻ tràn vào Việt Nam cũng khiến giá gà giống giảm. Xã Yết Kiêu là địa phương cung cấp gà giống lớn của miền Bắc với khoảng 40 trang trại chăn nuôi gà đẻ và cơ sở ấp trứng gia cầm. Trung bình mỗi ngày, các cơ sở sản xuất, kinh doanh và ấp nở gia cầm bán khoảng 10 vạn con giống. Thưa quý vị và bà con, giá cá thát lát tăng cao, nông dân phấn khởi. Trong khoảng một tháng qua, nông dân Hậu Giang phấn khởi khi giá cá thát lát được thương lái thu mua ở mức 75.000 đến 80.000 đồng một kg. Thời gian qua, ngành nông nghiệp tỉnh Hậu Giang đã xây dựng nhiều mô hình nuôi trồng thủy sản thích nghi tại địa phương và có hiệu quả kinh tế cao, trong đó có cá thát lát. Nhờ ưu điểm thịt cá săn chắc, giòn, cá thát lát Hậu Giang và các sản phẩm chế biến từ loài thủy sản này đang được tiêu thụ mạnh. Ngoài bán qua đại lý, một số hợp tác xã ở Hậu Giang còn mạnh dạn mở cửa hàng, không chỉ trong tỉnh mà còn có mặt ở thành phố Hồ Chí Minh và thủ đô Hà Nội. Với giá cá thát lát được thương lái thu mua ở mức cao như hiện nay, sau khi trừ chi phí, nông dân Hậu Giang có lãi hơn 20.000 đồng trên 1 kg. Ông Lê Hoàng Duyên ở xã Long Bình, thị xã Long Mỹ đang thu hoạch gần 40 tấn cá thát lát, phấn khởi cho biết 80.000 đồng trên 1 kg là giá cá thát lát khoảng chừng một tháng nay, chứ trước đó khoảng 63 đến 64.000 đồng trên 1 kg. Điều này khiến bà con rất vui vì được giá, làm ăn có lời. Tin tiếp theo, Hà Nội lập chốt ngăn gia súc gia cầm lậu. Chỉ còn hơn 3 tháng nữa là sẽ đến Tết Nguyên đán Giáp Thìn, nhu cầu tiêu dùng thực phẩm của người dân trên địa bàn Hà Nội sẽ tăng cao. Trong khi đó, tình trạng nhập lậu động vật, nhất là gia cầm từ các tỉnh biên giới vào nước ta khá phức tạp. Để kiểm soát vận chuyển gia súc gia cầm không rõ nguồn gốc ra vào địa bàn thủ đô, Hà Nội đã thành lập 6 chốt kiểm dịch liên ngành, trong đó có 2 chốt kiểm dịch tại đầu mối giao thông quan trọng. Đó là xã Trần Phú ở Chương Mỹ, xã Châu Can, huyện Phú Xuyên. Ngoài ra còn có 4 chốt kiểm dịch được bố trí tại các chợ đầu mối Hà Vĩ, huyện Thường Tín, Bắc Thăng Long, huyện Đông Anh, cơ sở giết mổ Vạn Phúc, huyện Thanh Trì, cơ sở giết mổ Minh Hiền, huyện Thanh Oai.
Theo Chi cục trưởng Chi cục Chăn nuôi và Thú y Hà Nội Nguyễn Đình Bảng, từ đầu năm 2023 đến nay, các chốt liên ngành đã thực hiện việc kiểm soát, phúc kiểm vận chuyển gia súc, gia cầm và sản phẩm động vật đối với 41.838 ô tô, 4.058 xe máy. Số động vật, sản phẩm động vật được phúc kiểm tại 6 chốt là 13.815 con trâu bò, hơn 1,2 triệu con lợn, gần 20,7 triệu con gia cầm, khoảng 2 triệu quả trứng. Theo dõi quá trình kiểm soát vận chuyển gia súc, gia cầm và sản phẩm động vật ra vào địa bàn Hà Nội, lực lượng chức năng đã lập biên bản xử lý vi phạm đối với 3 trường hợp các tháng 5, 7, 9 năm 2023, tiến hành tiêu hủy hơn 1 tấn lợn, cánh gà không rõ nguồn gốc, xuất xứ, xử phạt 7,5 triệu đồng một trường hợp không chấp hành quy định về kiểm dịch và lấy mẫu xét nghiệm 2.000 gà giống tại huyện Phú Xuyên. Nghĩa trang thú cưng lớn nhất Việt Nam của ông lão 83 tuổi, nơi ăn nghỉ gần 10.000 chú chó mèo. Ngôi chùa đặc biệt mang tên Tế Đồng Vật Ngã, nơi có nghĩa trang dành riêng cho chó mèo nằm trong khu đất rộng khoảng 2.000 m² ở phố Trương Định, quận Hoàng Mai, Hà Nội. Người lập ra nghĩa trang động vật này là ông Nguyễn Bảo Sinh, 83 tuổi. Được biết, vào năm 1969, ông Sinh chôn cất con vật đầu tiên ở đây, đó chính là chú chó mà ông hết mực thương yêu chăm sóc. Từ một góc nhỏ dành an táng, những thú cưng của gia đình và người thân quen, khu vực này mở rộng dần, đến nay đã là nơi an nghỉ của gần 10.000 chú chó mèo. Suốt nhiều năm qua, tại đây, thú cưng được chôn cất theo ngày giờ mà chủ yêu cầu. Đám tang diễn ra trang trọng với đầy đủ trái cây, hương nến, cờ lọng và người chủ lễ. Giá dịch vụ chôn cất dành cho thú cưng là 7 đến 8 triệu đồng, thủy táng khoảng 3 đến 4 triệu đồng. Đây là chi phí trọn gói, bao gồm phí đặt bia mộ và công chăm sóc, trông coi. Nhiều người sau khi chôn cất thú cưng vẫn thường xuyên đến thăm bia mộ, thắp hương. Bởi vậy mà nghĩa trang của ông Sinh lúc nào cũng có người ra vào, có những vị chủ nhân qua lại thăm nom tới hàng chục năm vì quá thương nhớ vật nuôi của mình. Những thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc bản tin chăn nuôi tổng hợp cuối tuần của kênh Dr. Vet cùng chăn nuôi Việt Nam phát triển ngày hôm nay. Cảm ơn quý vị và bà con chăn nuôi đã quan tâm theo dõi. Xin chào và hẹn gặp lại quý vị và bà con chăn nuôi ở những bản tin số tiếp theo.